tôm càng và cá con. Dưới đáy biển, tôm càng đang tập búng càng thì gặp cá con, thấy tôm càng nhìn mình trân trân, cá con tiến tới làm quen. Chào bạn, tôi là cá con. Chào bạn, mình là tôm càng, bạn cũng ở gần đây sao? Vâng, tôi cũng sống ở đây như các bạn đấy nhìn thấy cá con uốn lượn nhẹ nhàng tôm càng rất thích cá con khuê đuôi tôi vừa là mái chèo vừa là bánh lái đấy nói rồi cá con lượn lên lượn xuống nhanh thoang thác tôm càng thấy vậy phục lanh quay Giữa lúc cá con đang bơi lội tung tăng thì tôm càng phát hiện một con cá mắt đỏ nhằm cá con lao tới. Tôm càng vội búng mình xô bạn vào ngắt đá nhỏ. Mất mồi, con cá tức tối bỏ đi. Cá con rối rít cảm ơn tôm càng, còn tôm càng tưởng bạn đâu cứ suýt xoa hỏi: "Bạn có đau lắm không?" từ đấy cả hai trở nên thân thiết